Cá voi lưng gù nổi tiếng với những bài hát của chúng. Những bài hát này không phải là những tiếng kêu đơn giản đâu, chúng là những giai điệu dài và phức tạp. Hãy tưởng tượng một âm thanh có thể lan truyền hàng trăm dặm dưới đại dương. Đây chính là sức mạnh trong bài hát của cá voi lưng gù. Những âm thanh này thuộc hàng phức tạp nhất trong toàn bộ thế giới động vật đó. Chúng lấp đầy thế giới bao la dưới nước bằng những giai điệu đã làm say mê con người suốt nhiều thập kỷ. Những loài động vật có vú tuyệt vời sống ở biển này, tên khoa học là được tìm thấy ở các đại dương trên khắp thế giới. Mỗi năm chúng thực hiện những chuyện di cư đáng kinh ngạc. Chúng di chuyển từ những vùng kiếm ăn lạnh giá gần các cục đến những vùng biển nhiệt đới ấm áp hơn để sinh sản. Chính tại những vùng biển ấm áp này, những con đực cất lên bài hát nổi tiếng của mình. Mục đích của những bài hát này từ lâu đã là chủ đề nghiên cứu và khiến nhiều người kinh ngạc. Việc phát hiện ra những bài hát này đã mở ra một cánh cửa mới để tìm hiểu về đời sống của cá voi. Khám phá những bài hát này giúp chúng ta hiểu không chỉ về chính loài cá voi, mà còn về sức khỏe của các đại dương nữa. Hàng thế kỷ qua, các thủy thủ và người đi biển đã kể những câu chuyện về những âm thanh kỳ lạ phát ra từ vực sâu đại dương. Họ nghe thấy những tiếng rên rỉ, gầm gừ và những tiếng kêu thần. Những tiếng động này thường bí ẩn và đôi khi còn đáng sợ nữa. Họ đâu có biết rằng nhiều âm thanh trong số đó chính là tiếng của cá voi. Vào thời chưa có công nghệ tiên tiến, rất khó để xác định nguồn gốc của những âm thanh dưới nước này. Đại dương giữ kín những bí mật của mình dưới những con sóng. Bản chất thực sự của những âm thanh này bắt đầu được hé lộ vào giữa thế kỷ 20. Điều này là nhờ vào sự phát triển của hydrophone, hay còn gọi là ống nghe dưới nước. Hydrophone giống như micro dưới nước vậy đó. Chúng có thể ghi lại âm thanh bên dưới mặt nước biển. Trong chiến tranh lạnh, Hải quân Hoa Kỳ đã sử dụng hydrophone để dò tìm tàu ngầm của đối phương. Các kỹ sư khi nghe những đoạn ghi âm này đôi khi bắt gặp những tiếng động sinh học lạ thường và rất lớn. Frank Watlington, một kỹ sư làm việc cho Hải quân ở Bermuda, là một trong những người đầu tiên ghi lại một cách có hệ thống những âm thanh này vào những năm 50. Tuy nhiên, phải đến công trình của hai nhà nghiên cứu, tiến sĩ Roger Payne và Scott McVeigh vào cuối những năm 60, thì bài hát của cá voi lưng gù mới được cả thế giới biết đến. Payne đã nhận được các bản ghi âm từ Watlington. Khi Payne và McVeigh phân tích những bản ghi âm này, họ đã có một phát hiện mang tính đột phá. Những âm thanh đó không phải là ngẫu nhiên, chúng có cấu trúc lặp đi lặp lại theo quy luật, đó chính là những bài hát thực sự. Bài hát của cá voi lưng gù phức tạp một cách đáng kinh ngạc. Chúng không chỉ là một chuỗi những tiếng gầm gừ và huýt sáo ngẫu nhiên đâu. Thay vào đó, chúng có một cấu trúc thư bạc rõ ràng giống như âm nhạc của con người vậy. Các nhà khoa học đã chia những bài hát này thành nhiều thành phần cơ bản. Đơn vị âm thanh nhỏ nhất được gọi là một unit hay một tiết. Một tiết là một âm thanh đơn lẻ phát ra liên tục. Đó có thể là một tiếng rên rỉ, gầm gừ, tiếng kêu chiêm chiếp hoặc một tiếng kêu khác. Mỗi tiết đều riêng biệt và có thể kéo dài vài giây. Nhiều tiết sau đó được sắp xếp theo một trình tự cụ thể để tạo thành một phrase hay một đoạn nhạc ngắn. Một đoạn nhạc ngắn là một giai điệu ngắn được lặp lại. Cá voi rất chính xác về thứ tự của các tiết trong một đoạn nhạc ngắn. Tiếp theo, một tập hợp các đoạn nhạc ngắn khác nhau được hát theo một thứ tự nhất định để tạo thành một theme hay một chủ đề. Một bài hát thường bao gồm nhiều chủ đề riêng biệt. Cuối cùng, toàn bộ chuỗi các chủ đề tạo thành một bài hát hoàn chỉnh. Chỉ có cá voi lưng gù đực mới được quan sát thầy hát những bài hát phức tạp này. Thời lượng của một bài hát cá voi lưng gù rất ấn tượng. Một chu kỳ bài hát hoàn chỉnh có thể kéo dài từ vài phút đến hơn 30 phút. Tuy nhiên, cá voi không chỉ hát một lần đâu. Cá voi lưng gù đực sẽ lặp đi lặp lại bài hát hiện tại của chúng. Chúng có thể hát liên tục nhiều giờ liền, đôi khi cả một ngày trời. Điều thú vị hơn nữa là những bài hát này không cố định. Chúng thay đổi theo thời gian. Trong một mùa sinh sản, tất cả các con đực trong một quần thể nhất định thường sẽ hát cùng một phiên bản của bài hát. Tuy nhiên, từ năm này qua năm khác, bài hát sẽ tiến hóa. Những đoạn nhạc mới có thể được thêm vào, những đoạn cũ có thể bị bỏ đi, hoặc thứ từ các chủ đề có thể thay đổi. Tính năng động này cho thấy một hình thức học hỏi văn hóa. Quá trình tiến hóa và truyền bá bài hát này là một ví dụ đáng chú ý về sự truyền bá văn hóa ở một loài không phải con người. Một trong những bí ẩn lớn nhất xung quanh bài hát của cá voi lưng gù chính là mục đích thực sự của chúng. Tại sao cá voi lưng gù đực lại đầu tư nhiều thời gian và năng lượng vào những màn trình diễn âm thanh phức tạp này? Giả thuyết được chấp nhận rộng rãi nhất là các bài hát đóng vai trò quan trọng trong việc giao phối. Những bài hát có thể là một cách để con đực thu hút con cái.
Một bài hát phức tạp và được trình bày tốt có thể báo hiệu thể trạng và chất lượng của con đực cho những bạn tình tiềm năng. Các bài hát cũng có thể liên quan đến sự tương tác giữa các con đực. Chúng có thể thiết lập hệ thống phân cấp hoặc duy trì khoảng cách giữa các con đực cạnh tranh. Sự phức tạp của các bài hát có thể cho phép chúng truyền tải nhiều loại thông tin khác nhau. Mặc dù những bài hát dài và phức tạp của cá voi lưng gù đực là những âm thanh nổi tiếng nhất của chúng, nhưng đó không phải là những âm thanh duy nhất mà loài động vật này tạo ra đâu. Cá voi lưng gù có một vốn âm thanh đa dạng khác được sử dụng trong các bối cảnh xã hội khác nhau. Những âm thanh này thường được gọi là âm thanh xã hội hoặc những tiếng kêu không phải bài hát. Những âm thanh này thường ngắn hơn và ít cấu trúc hơn so với những bài hát phức tạp. Cả con đực, con cái và cả cá voi con đều tạo ra những âm thanh xã hội này quanh năm, chứ không chỉ trong mùa sinh sản. Chúng rất cần thiết cho việc giao tiếp hàng ngày. Những âm thanh xã hội này bao gồm nhiều loại như tiếng gầm gừ, rên rỉ, tiếng kêu éc éc, tiếng sủa và tiếng hụp. Chúng thường được sử dụng trong các hoạt động kiếm ăn. Ví dụ, khi cá voi lưng gù tham gia vào các hành vi kiếm ăn hợp tác, chẳng hạn như tạo lưới bong bóng để bay cá, chúng sử dụng những tiếng kêu cụ thể để phối hợp hành động. Những tiếng kêu này giúp cả nhóm phối hợp hiệu quả để bắt mối. Cá voi lưng gù mẹ và con của chúng cũng giao tiếp bằng những âm thanh riêng biệt. Những âm thanh này thường nhẹ nhàng hơn và ít phức tạp hơn so với bài hát của con đực. Việc phát hiện và nghiên cứu bài hát của cá voi lưng gù đã có tác động sâu sắc đến ngành sinh học biển. Nó đã thay đổi nhận thức của chúng ta về cá voi, tự cho chị xem chúng là nguồn tài nguyên thành những sinh vật thông minh, có đời sống xã hội và văn hóa phức tạp. Sự thay đổi trong nhận thức này đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy các nỗ lực toàn cầu nhằm bảo vệ cá voi khỏi nạn săn bắt thương mại. Những bài hát là một biểu tượng mạnh mẽ cho những gì chúng ta có thể đánh mất. Chúng giúp mọi người kết nối về mặt cảm xúc với những người khổng lồ của biển cả này, gặp hay, từ đó nuôi dưỡng mong muốn bảo tồn chúng và môi trường sống đại dương của chúng cho các thế hệ tương lai chiêm ngưỡng. Phân tích bài hát của cá voi tiếp tục là một công cụ có giá trị cho các nhà nghiên cứu. Bằng cách ghi âm và so sánh các bài hát từ những quần thể khác nhau, các nhà khoa học có thể tìm hiểu về sự phân bố, các kiểu di cư và cấu trúc quần thể của cá voi. Những thay đổi trong đặc điểm của bài hát đôi khi có thể cho thấy những thay đổi về sức khỏe quần thể hoặc động thái xã hội. Việc theo dõi bằng âm thanh này không xâm lấn và có thể bao phủ các khu vực rộng lớn. Tuy nhiên, những bài hát tuyệt đẹp của cá voi lưng gù đang phải đối mặt với một mối đe dọa ngày càng tăng, đó là tiếng ồn đại dương do con người gây ra. Thế giới dưới nước ngày càng trở nên ồn ào hơn do giao thông hàng hải, các cuộc khảo sát địa chấn tìm dầu khí và hoạt động sonar của hải quân. Tiếng ồn nhân tạo này có thể cản trở khả năng giao tiếp của cá voi. Việc nghiên cứu liên tục về bài hát của cá voi lưng gù tiếp tục mang lại những hiểu biết mới và truyền cảm hứng kinh ngạc. Bảo vệ những ca sĩ tuyệt vời này và ngôi nhà đại dương của chúng là điều vô cùng quan trọng.